Xin chào quý vị và chào mừng quý vị đến với Sài Gòn by Night buổi tối ngày hôm nay. Hôm nay tôi rất là phấn khích. Mình đang nghĩ rằng là phải bằng mọi giá phải mời bằng được con người này đến đây. Một con người yêu Sài Gòn đến điên cuồng, đến cực đoan. Và người này thì quá quen thuộc với quý vị rồi, chỉ cần cái tên nói lên tất cả. Trác Thúy Miêu. Chào ông bạn già. Đấy, phải gọi là như thế. Thúy Miêu, tôi phải hỏi ngay như thế này. Tôi thấy bà bạn của tôi á, là một con người mà yêu Sài Gòn đến điên cuồng như tôi nói rồi. Và vì yêu Sài Gòn ấy thì cô ấy làm rất nhiều thứ cho thành phố này. Đến mức mà nhiều lúc mình đọc Facebook của cô ấy, xong mình muốn nhảy vào mình cũng hỏi là bà ơi, có ai người ta khuyên bà là bớt yêu Sài Gòn đi cho đỡ khổ không? Thế này nhá, tự mình cũng bảo mình như vậy. Làm quái gì lại phải vật vã như vậy? Với lại nó là cái miếng đất, nó là cái miếng không khí, nó là cái tên gọi. Nó có phải con người đâu, mình có ăn nhậu gì được đâu mà yêu. Mình có gặp được cái nó ra đâu. Giống như là ái tình với con người. Tình yêu với một miền đất nó thỏa đáp cho mình một khoái cảm. Cái cảm giác mà coi đá banh và mọi người được mặc quốc kỳ chạy ra đường la hét tên quốc gia của mình. Có bao giờ ông nghĩ rằng lúc đó cái niềm vui về thể thao nó không bằng là họ được thỏa đáp cái khoái cảm. Và đây là một nhu cầu cơ bản của con người, là nhu cầu ái quốc. Đúng rồi. Thế thì ở đây cái việc tôi yêu Sài Gòn ấy nó cũng như vậy thôi. Nếu mà mình nhìn ở góc độ thật là khách quan nha, bản quốc ca lại là một trong những sáng tác rất tuyệt của Văn Cao. Nhưng mà nó không phải là cái gu melody mà tôi nghe tôi sẽ thích đâu. Cho nên bản quốc ca nó cứ trôi qua tuổi ấu thơ vào những buổi sáng thứ hai đoàn quân Việt Nam đi, cho đến cái ngày tôi là một vận động viên đại diện cho quốc gia. Và cái khoảnh khắc mà lá quốc kỳ của mình kéo lên và cái tiếng quốc ca của mình vang lên, mình mới thật sự cảm thấy là đã lâu lắm rồi tôi không được xúc động. Và thật sự không ai yêu cầu tôi cũng đứng nghiêm mà tôi nhìn lên quốc kỳ của tôi, thì tôi khám phá ra nó là một khoái cảm, nó là một nhu cầu. Thì tôi mới nói rằng là tại sao người ta có thể yêu nước được nếu nó không bắt đầu từ những cái tiệm cận. Thành phố của tôi, khu đa cao của tôi, bà con chân cầu Ba Cẳng của tôi, cái món cơm tấm của tôi. Thật sự là lòng yêu nước nó không đến từ những bài giảng giáo dục ở trường, mà nó đến từ những cái thứ rất tiệm cận. Đấy. Thì tình yêu Sài Gòn của tôi nghĩ nó là bản năng. Cũng giống như thằng tôi sống ở Sài Gòn đến nay là 15-16 năm. Và thỉnh thoảng mọi người cũng vẫn hỏi là đấy có cái gì mà sao sống ở đấy lâu thế. Xong đi chỗ này đi chỗ kia, xong về Hà Nội mà tôi bảo cái này không giải thích được. Nó là yêu thì cũng không hẳn, tại vì có thể tôi không yêu Sài Gòn cực đoan như bà. Tại sao tôi lại phải rời khỏi một cái nơi mà tôi thấy mọi thứ nó đang rất tốt? Đây. Nếu chúng ta nhân cách hóa Sài Gòn ra thì rõ ràng Sài Gòn không thể nào giống được. Tôi khẳng định một cách chắc chắn rằng Sài Gòn có mọi thuộc tính của người nữ. Vậy thì trong trường hợp này với anh bạn Đức Hạnh của mình đây thì rõ ràng cái con này nó lộn xộn, nó ồn ào, nó đa chiêu, nhưng mà vui mà và ổn mà, và cô ấy đang phục vụ mình tốt mà. Đối với người khác thì cô ấy là nàng thơ ư, là nhân tình Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi đấy, nàng thơ đáng yêu đó. Đối với không ít người đến đây vì cái suy nghĩ rằng là vì mưu sinh thôi, thì bảo cô này cổ giàu mà cổ hào phóng lắm. Vậy cái người đàn bà này rất nhiều cái ưu chất đủ để có thể chiều chuộng tất cả mọi thể loại khách này. Đó, tức là chị nói về Sài Gòn một cách hình tượng và hấp dẫn như vậy. Thì đến khi nào thì Trác Thúy Miêu bắt đầu hiểu ra rằng mình là một Saigonese, là một người Sài Gòn thực thụ và đang sở hữu cái yếu tố nội sinh đó? Có lẽ là lúc đó là vào năm tôi 13 tuổi, tròn đầy nhất. Từ những năm 10, 11, 12 hay là thậm chí là trong ký ức nhỏ hơn, mình đã lờ mờ ý thức. Nhà tôi thì ở ngay trung tâm luôn, là ngay đường Lê Lợi. Lúc đó nếu vào những cái năm 80 á, cứ 5 giờ chiều là én nó bay đen kịt trên bầu trời. Thì ở bên nhà mình là số 20 đường Lê Lợi, nhìn qua bên kia là Thương Xá Tax. Ở dưới đó thì cái bùng binh bát liễu. Tất cả những hình ảnh đó nó khiến cho mình bắt đầu có cái cảm giác là cứ đến chiều, cứ nghe chuyện gì, cứ buồn cứ vui là sẽ đi ra ban công cái ngôi nhà ở trên lầu 2 để nhìn xuống, suy nghĩ để buồn, để vui, để được thỏa đáp, hoặc chỉ đơn giản là để quan sát một cách vô tri. Thì tôi bắt đầu gắn bó với cái không khí của quận Nhất như thế. Đến năm 13 tuổi, tại vì năm 12 tuổi thì mới được tập đi xe đạp. Cái năm sau khi cô gái được tập đi xe đạp, tức là năm cô ấy bắt đầu cúp học được rồi. Thế là bắt đầu những chuyến phiêu lưu bằng xe đạp. Bằng xe đạp. Khi đó thì những cái kiosk ở ngoài đại lộ Nguyễn Huệ vẫn còn. Và năm đó cũng là năm mà tôi nhớ một nhóm sinh viên trường kiến trúc
Là lần đầu tiên phát minh ra cái áo t-shirt vẽ chữ Sài Gòn Việt Nam. Thì khi đó kỹ thuật còn kém lắm, vẽ bằng màu bột hay cái gì không biết, là giặt một nước là nó vỡ tòe loe ra hết. Trước đó thì cánh thủy thủ Vĩnh Dương mang về những cái áo thun nước ngoài có ghi hàng chữ, quần jean Hara có ghi hàng chữ hai bên này là ngầu lắm rồi. Thì mình không bao giờ tưởng tượng là có một ngày tiếng Việt của mình và tên của thành phố của mình sẽ nằm trình nhìn trên cái áo của mình. Gọi là cái ngạo mạn tại ngã của Miu từ bé nó đã rất là lớn. Ôi, tôi khoác cái áo mà có tên cái thành phố của tôi thấy cái ý tưởng nó hay khủng khiếp. Tôi để dành tiền cho bằng được, xin thêm của ba một phần nữa, đi mua một cái áo thun đen như vậy mặc lên người. Và đó là lần đầu tiên tôi ý thức được tôi hãnh diện tôi là một Saigonese. Tức là lúc đó Miu có định nghĩa là một Saigonese cần phải sở hữu những tố chất gì không? Tôi bắt đầu tìm xả láng sáng về sớm, bắt đầu đọc tiểu thuyết Duyên Anh, đó là đã cuối thập niên 80 đầu thập niên 90. Thì những cái pho sách của những cái gia đình mà đã đi ra hải ngoại rồi á thì vẫn để lại và người ta bán ra ngoài rất là nhiều trong chợ trời. Thì rất dễ cho tôi lúc đó tiếp cận là triết thuyết hiện sinh của thanh niên Sài Gòn. Thậm chí là chất lượng của những cái bộ phim mà còn giữ lại để xem chiếu trong gia đình lúc đó, ví dụ như là Loan Mắt Nhung hay là Xa Lộ Không Đèn. Thì lúc đó cái hình dung trong đầu tôi và đối chiếu, tôi chiếu khán trên ba của mình nữa, thì hầu như là tôi định hình Sài Gòn thoạt tiên đó, nó rất đàn ông, rất giang hồ. Và pha trộn trong đó là hình ảnh cô B, cô Bích do cô Hai Kim Cương thủ diễn ở trong Dưới Hai Màu Áo. Và cũng một phần nữa là sân khấu cải lương và kịch nói của Sài Gòn đã giúp tôi định hình rõ hơn cái chân dung là đàn ông, là đàn bà, tính khí như thế nào. Chúng ta còn nhớ Vực Thẳm và Chiều Cao, Khách Sạn Hào Hoa. Tất cả những cái đó nó cho tôi khái niệm lờ mờ về quá khứ trước đó. Tôi đang nhìn thấy hiện tại. Và kết hợp hai cái đó tôi có thể lờ mờ đặt một kỳ vọng cho tương lai. Và tôi yêu cuộc chơi đó với Sài Gòn quá. Nó sẽ chỉ vòng quanh cái bùng binh Bắc Liễu đó mà tôi đạp xe qua mỗi ngày thôi. Nhưng nó kỳ thú vô cùng. Và những cái gì mà Miu đọc ngày đó sau này nó có dẫn đến những cái thay đổi trong cuộc đời của mình hay không? Bây giờ mình sẽ đổ lỗi cho âm nhạc. Đúng rồi, 13 tuổi bắt đầu. Quên, thôi phải uống cái gì chứ, nhận nãy giờ nói say sưa quá nhỉ. Như thường lệ ở đây có rượu vang, có bia ba. Không có laser con cọp. Không có. Không có xá xị con cọp. Không có. Nó không ra chất Sài Gòn. Cái này là góp ý luôn. Cái lần sau là đó. phải có lần sau là sẽ thủ sẵn mấy két xá xị Trương Dương. Đó, rồi còn trời ơi tôi nhớ ngày xưa mấy cái chai laser con cọp nó có cái đầu con cọp. Bây giờ thì đâu có ai bán cái đó nữa đâu. Nhưng mà xá xị Trương Dương vẫn trông y như ngày xưa đúng không? Đó, cái chai đó lại lang mang rồi. Bia hả? Bia nhá. Một lối uống đặc thù mà dân du lịch mà người phương Tây mà qua bên đây, nhất là bọn Đức, bọn Hà Lan, bọn mà uống bia nhiều, nó hết hồn. Nó bảo chúng mày uống cái kiểu gì? Chúng mày pha loãng bia đi mất rồi. Thật ra là Sài Gòn là nơi mà có rất nhiều những cái thay đổi về cách thưởng thức đồ ăn, đồ uống mà có nguồn gốc từ phương Tây. Đấy, uống bia, đá, cà phê, đá là cái thứ mà nhiều nơi người ta hết sức là ngạc nhiên. Người Bắc vào đây còn ngạc nhiên, đừng nói gì đến chuyện người nước ngoài. Ở phương xa người ta uống bia, uống rượu, người ta say, bắt đầu cái mặt đỏ lên, cái mũi đỏ lên. Nhưng riêng dân Sài Gòn uống bất cứ những cái gì cái mũi cũng đỏ, biết tại sao không? Cục đá nó đập vô mũi. Nhưng mà đối với cái xứ nhiệt đới mà hai mùa mưa nắng như thế này, cái việc thật sự họ uống như vậy khác đó. Không cầu kỳ, không cần phải một cái thùng gỗ bao nhiêu năm chôn xuống đất thảy lên trời phơi 7 nắng 8 sương bỏ vô một cái ca nhựa tái sinh dơ hầy, gọi là bia hơi và vui. Đúng rồi, tôi thích nhất là Sài Gòn như thế. Thậm chí là vào quán ấy gì, thay vì gọi một ly trà đá cho cảnh vé gì, cho một bình thao, đây, cho một xô. Cái đó gọi là một thao trà đá. Cho một xô. Trong khi á hả, Nhật Bản là những cái người có khả năng đạo hóa tất cả mọi thứ. Uống trà ở cái chung lớn rồi thảy vô cái chung nhỏ, cái chung nhỏ xong đội ngược ra ngoài, xong rồi xốc cái bình lên, xong rồi cô ghi ra, cô đi vô cái mà đi cô chơi đồ hạt mà bà chơi hoài mình chưa được uống. Trong khi ở Sài Gòn là anh có thể uống trong một cái tổ đá, anh uống trong một cái thau nhôm, anh uống trong một cái ca nhựa. Tất cả mọi thứ đi vào cuộc đời và đó chính là cái đạo của Saigonese. Và nó mang lại khoái cảm đôi khi là như nhau. Cái việc là ngồi 1 tiếng đồng hồ để chờ uống được một cái chén xíu xíu này trà, với lại xúc một cốc trà đá to bự, một vì Sài Gòn như cái vòng xoay lô tô nó rất là nhanh, nó đòi phải rốt rẽn, rốt, không có thời gian ngồi coi bà ghi sa chơi đồ hàng ha. Nó phải như vậy, và không phải là như người ta dùng cái từ là phong cách công nghiệp hiện đại, mà nó đã như thế từ xưa tới nay. Nó như một cái lẩu hổ lốn, nhưng chớ tưởng rằng nó không có tính chắc lọc. Ví dụ
cái cuộc chơi của cái dĩa cơm tấm sườn bì chả, cái xà bì chưởng. Tại sao lấy được một chút xíu của người Hoa chợ lớn, của người Bắc, của cả người phương Tây ăn barbecue, dao nĩa ăn trên dĩa, cái chén nước mắm ngọt đúng vị Nam Bộ, Nam Dương, Đông Dương, Indochina. Trong khi cái vị chua chua của người Hoa có nguyên cái chả của người Bắc. Tất cả mọi thứ tại sao nó lại buộc phải đi với nhau mà không thể cái gì khác? Đó là vì nó hợp với nhau. Sống ở Sài Gòn cũng vậy. Anh đến từ phương Tây, anh đến từ Trà Già, anh đến từ ngoài Bắc đi chăng nữa, anh chơi được, anh hòa quyện được, anh sống được, anh tạo nên được một cái dĩa cơm tấm ngon thì anh là công dân xứ này. Chứ chớ tưởng đầu gấu đầu mèo ở đâu mà vô đây. Chúng ta chưa nghe nói tới, chúng ta không nghe nói tới nhiều, nhưng mà không có phải là không có những trường hợp gọi là bật bãi, chơi không được với Sài Gòn, khỏi sống ở đâu, tuyên bố một câu chắc chắn như vậy. Cái điều đấy nó cũng lý giải một điều là người Việt Nam, đặc biệt là người Sài Gòn, đi sống ở rất nhiều nơi trên thế giới và họ rất là dễ thích nghi. Mà nếu mà nói sâu xa hơn thì Sài Gòn mình vẫn coi là trái tim và thủ phủ của miền Nam. Vì nếu đi sâu vào văn hóa của miền Nam, nó là một hành trình không ngừng lại được bạn ạ. Từ văn hóa ốc eo, từ những thời mà ở cái tầng địa chất miền Nam người ta đã tìm ra những đồng xu của người Ấn Độ. Cuộc giao thương đó có thể lệ thuộc vào cái địa hình địa thế của cái đất miền Nam, nó đã biến thành giao thoa văn hóa. Và nếu nghiên cứu sâu thì những cái tầng tôi tạm gọi là trầm tích văn hóa của Nam Dương, mà đặc biệt dân miền Nam, dân Sài Gòn chơi rất giỏi với dân sống ở đảo Nam Dương, Trà Già, Java. Ảnh hưởng của cao miên sát đường biên giới qua những cái tỉnh ở khu vực đó nó khá là đậm nét, cho đến khi nó về đến Sài Gòn nó được Việt hóa. Do đó ta vẫn mang trong mình một chút xíu khẩu vị của người cao miên của ba nước Đông Dương. Nếu mà ta có du lịch qua Thái Lan, ta ngồi vỉa hè ta ăn, ta thấy y chang như ăn cơm má nấu ở nhà. Có lẽ là trong ẩm thực, trong âm nhạc, trong đời sống văn hóa và thói quen sinh hoạt hàng ngày thì bản chất cái dân Sài Gòn, cái đất hội tụ này, đi đâu sống cũng được. Đúng rồi, dễ. Có rất nhiều người nói với tôi như này: chỉ cần ăn được đồ ăn Sài Gòn là quẳng đến đâu cũng sống được hết. Sang Tây ăn đồ Tây ngon, sang Thái ăn đồ cay ngon, đấy, sang Campuchia ăn mắm ngon, không để gì hết. Đấy, thì đấy là những cái mà có thể nói là nó cho một cái tinh thần gì đó rất là phóng khoáng của người Sài Gòn. Cho nên là cứ thỉnh thoảng ấy, nếu mà về ngoài Bắc ấy, mà có hỏi những người mà đã từng sống ở Sài Gòn này một thời gian hoặc quay về đó, hoặc đã từng sống ở đây ấy, là sống ở Sài Gòn như thế nào, hoặc trong Nam như thế nào, thì thường có thể người ta không có nhiều chữ nghĩa để có thể mô tả như Thúy Miêu, nhưng họ hay nói một cái từ mà ta dễ gặp nhất, một cái mẫu số chung là ở trong đấy rất là phóng khoáng. Tôi nghĩ là đấy, cái từ đấy nó cũng nói đủ, vì nó đã là phóng khoáng thành ra rất là dễ chấp nhận mọi xu hướng, mọi cách sống, mà tùy cái sự lựa chọn của mỗi người thôi. Thì trở lại vừa nãy tôi hỏi cái câu Thúy Miêu đấy, những yếu tố nội sinh và ngoại sinh làm nên con người Thúy Miêu như bây giờ. Đấy, thì có khi nào Thúy Miêu cũng thử ngồi lại thì ngẫm lại xem là tất cả những cái yếu tố nào của cái thành phố này, nội sinh và ngoại sinh, nó làm nên cái cá tính khá đặc biệt của mình. Ngoại sinh thì phải có môi trường đó cung cấp cho mình những hình ảnh, những ký ức để mình làm giàu cái tiềm thức của mình. Nhưng cái nội sinh là cái xu hướng tôi chọn. Tôi chọn bị ảnh hưởng, tôi chọn đi theo những cái, ví dụ như một bạn trẻ khác sẽ ngồi đĩa cơm tấm hôm nay ngon quá, còn tôi thì nói nó ngộ quá, nó có cái này cái nọ cái kia. Thời đó tôi là lứa thế hệ được thụ hưởng nền giáo dục cải cách đầu tiên, là sinh năm 1975. Đúng rồi. Các bạn của tôi sẽ chọn những cái từ được thống nhất hóa. Tôi sẽ lại bị hút về văn chương của miền Nam trước đó, tại vì tôi vẫn nghĩ là cái nôi ở đây mà, tờ báo quốc ngữ đầu tiên chúng ta in ra ở đây, tiểu thuyết quốc ngữ đầu tiên, tiếng Việt của chúng ta cũng đã hình thành kết nối nên cái nôi đầu tiên ở đây, và nó khởi phát những biến thể tại Sài Gòn. Nào là Việt hóa tiếng Pháp, phiên âm ngay cả Hán Việt, nó có sự tinh xảo, nó cả tính cao bồi của mấy cái thứ tiếng Anh bồi, nó nằm rỗn rãng trong một cái rổ ngôn ngữ mà nếu ta biết nhìn nhận rổ ngôn ngữ đó, ta nhìn thấy lịch sử của miền đất đẹp, tuyệt vời và quá hay. Từ ngôn ngữ, ẩm thực, tất cả mọi thứ là yếu tố ngoại sinh, nhưng để chọn bị hút về đó, tôi nghĩ là yếu tố nội sinh. Nhưng mọi người đều biết cái câu chuyện là Thúy Miêu là quyết định là rời trường học. Nó là bỏ học thì cũng không biết có đúng hay không, nhưng được cái ít nhất là mình ngưng cái việc học ở đó để mình đi làm một cái việc khác. Thì ở cái thời điểm đấy có bao nhiêu là cái sự nổi loạn nội sinh, và có bao nhiêu là những cái yếu tố hấp dẫn ở bên ngoài, đời sống bên ngoài nó lôi cuốn mình, nó khiến mình thấy rằng mình cần phải rời khỏi đây để nhào vào nó. Bạn nghỉ học sớm quá, không biết làm toán cho nên không nói được tỷ lệ phần trăm nó là bao nhiêu. Đơn giản thôi là bản năng, và bản năng đó được tạo điều kiện bởi sự chán chường trong giáo dục.
lúc này thì mình nhìn lại mình thấy rõ ràng là lúc đó mình nghỉ học để được học. Còn lúc đó thì không biết gì hết. Lúc đó đơn giản tôi đi theo tiếng huýt sáo của Elvis Phương. Người ta vẫn bật cái cuốn băng cassette đó trong một cái quán cà phê đối diện trường Marie Curie. Buổi sáng tranh thủ đi học thiệt là sớm và nghe một series nào là chú Elvis Phương ca, chú Duy Quang qua ca, thấm đẫm vào mình cái ngang tàn trong tiếng huýt sáo của Elvis Phương. Ngựa hoang nào dâm nát tơi bời. Đã vậy còn can tội là đọc thơ Đinh Hùng. Muốn giày xéo cái gót chân thanh xuân của mình lên những cái con đường của Sài Gòn ngoài kia. Muốn mau chóng được gặp cái Sài Gòn vẫn đọc trong tiểu thuyết, vẫn nghe ba kể lại. Mà tại sao trong trường học nó không bày biện được ra cho mình? Con đường từ nhà đến trường quá ngắn. Tôi ở đường Hiền Vương, nay là đường Võ Thị Sáu. Tôi đi bộ trên đường Lê Quý Đôn. Tất cả những gì tôi nhìn thấy là những tòa nhà Pháp cổ. Tôi tự hỏi mình điều gì đã diễn ra vào giờ tôi đi học là 5-6 giờ sáng. Tôi đi 5 giờ tôi tranh thủ ra trước cổng trường tôi hút thuốc, chứ không có phải là tôi chăm ngoan gì. Thì nhìn những cái tòa nhà cổ đó trong cái ánh sáng lờ mờ của bình minh thành phố, dưới những cái tán me của đường Lê Quý Đôn lúc bấy giờ và đường Tú Xương, nó đẹp và nó kích hoạt não bộ của tôi khủng khiếp. Nhưng trong trường không cung cấp cho tôi điều đó. Tôi đói khát đến mức độ là quăng cặp sách và chạy ra ngoài đường. Đấy, tức là đúng, tôi hiểu là chỉ nhào vào cuộc đời để học, đúng không? Rõ ràng là khi mà ảnh hưởng bởi một cái bài như là bài Ngựa Hoang chẳng hạn, chuyện điên rồ nhất chị đã làm ở cái thời điểm đó là gì không? Đấy, không có một kế hoạch, không có một dự định. Tôi đi. Tôi biết là điều này sẽ không được chấp nhận bởi phụ huynh. Thì không những đi ra khỏi trường, đi ra khỏi nhà luôn. Tôi làm cô bê, cô bích. Tôi sống đời hippie để tôi biết thế nào là triết thuyết hiện sinh. Thật sự, để tôi xà vào lòng Sài Gòn. Một lần đầu tiên cho phép mình không vướng bận, không hãi sợ và bắt đầu một cuộc tình vô tận. Lúc đó đã mon men làm quen nhau và phải lòng nhau giữa tôi với Sài Gòn. Có lẽ đúng lúc đấy mới nghĩ là đúng nghĩa là nhập cuộc rồi, đúng không? Chính cái đó là làm nên Thúy Miêu ngày hôm nay. Cho nên là tôi có hỏi câu đầu là có ai khuyên chị là bớt yêu Sài Gòn đi không? Tôi thấy Miêu đắm đuối với những cái dự án nghệ thuật như là Đêm Hoa Lệ, hay là gần đấy nhất là Châu Báu và Tông Đồ. Tức là những cái dự án mà tôn vinh cái văn hóa đặc trưng của Sài Gòn. Là tôi cũng thấy là cũng thương cho bạn mình. Tại vì mình thấy những cái đấy nó quá khó. Rất nhiều người khác cũng đã làm và đã phải bỏ cuộc. Mà họ có nhiều những cái lợi thế hơn rất là nhiều. Họ có nhiều tiền hơn, họ có cơ sở vật chất, thậm chí họ có cả những cái mối quan hệ trong giới để có thể làm cái việc đấy tốt hơn. Tôi nghĩ là Miêu ở tuổi này thì Miêu cũng phải đủ tỉnh táo hơn cái ngày 16 tuổi đấy. Không hề. Hay là vẫn thế? Vẫn thế. Thế hèn đấy, chắc là đấy là câu trả lời. Tôi khẳng định là mọi quyết định của tôi về sự nghiệp của mình á, nó có thể ở dưới một cái hình thức là cầu kỳ hơn của một người trưởng thành, thậm chí là tinh xảo hơn trong cách tôi thể hiện nó ra. Nhưng về bản chất của động cơ, tôi vẫn là cái con bé ngày đó. Con bé xé phù hiệu, vẫn mặc cái áo trắng và cứ thế là chạy đi. Và có lẽ là những năm tháng tôi sống với Sài Gòn, thức với Sài Gòn và ngủ với Sài Gòn đó, nó bảo vệ cho tôi cái sự thanh xuân đó. Nó bảo vệ cho tôi cả sự ngu ngốc. Người ta cần ngu để yêu. Cho nên tôi dám chắc rằng là rất là nhiều nghệ sĩ có học vị, học hàm cao, có yêu Sài Gòn, không có được lợi thế của tôi. Thì đấy cũng chính vì thế mà thì mình cũng đọc được những cái dư luận xung quanh. Cái câu hỏi người ta lớn nhất ấy là bây giờ cô ấy dựa vào đâu để đưa ra cái Sài Gòn theo hình dung của cô ấy. Ví dụ cô nói là Sài Gòn hoa lệ cái gì, thì nó hoa lệ ở chỗ nào? Cô có sống ở trong cái thời hoa lệ của nó đâu. Rồi Châu Báu và Tông Đồ thì cô ca ngợi về cái tình yêu, cái sự gắn bó máu thịt của những người nghệ sĩ với cái thành phố này. Thế nhưng mà liệu có đúng là như thế không? Đã yêu mà. Thì đó. Nên dư luận kệ mẹ nó. Tôi sẽ không trả lời và giải thích với ai hoa ở đâu mà lệ chỗ nào, liệu có thật hay không. Như thể chất vấn anh có yêu em thật hay không, mà làm sao anh yêu em được? Lý do nào mình lại phải yêu nhau? Nó phải có cái chất xúc tác nào đó chứ, nó phải có cái hóa chất nào nó kích hoạt lên mình nhìn thấy nhau, mà nó phải là một mình cái người này thôi thì mình mới yêu chứ. Có chắc là yêu không, có chắc là yêu không, có chắc là yêu không. Nó lỗ mãng vô cùng và khiếm nhã vô cùng. Để yên cho tôi với cái tình yêu của mình. Và nếu tôi lây lan được cái tình yêu đó, nó đẹp như tôi đi trồng hoa và tôi tưới bông hoa đó bằng lệ. Và nếu quý vị quá xa lạ với cái kiểu yêu đương như vậy của dân Sài Gòn với đất Sài Gòn, chắc dân xứ khác mới tới đây phải không? Và tôi thấy là đa số khán giả đi xem Miêu họ không thắc mắc gì cả. Và họ cảm thấy rằng là thế là được. Đối với nhiều người Sài Gòn thì cái được. Xem một bộ phim ra hay không? Được. Đó, thế là được rồi. Mr. Đức Hạnh có bao giờ nhớ cái cảm giác yêu một ai đó mà dẫu mình đức hạnh đến mấy, nhu cầu căn bản của tình yêu đó là hét lớn lên với thế giới cái tình yêu đó của mình.
Vậy cái tình yêu của mỗi công dân dành cho một thành phố, nếu nó được hét lớn lên bằng ngôn ngữ, bằng âm sắc địa phương mà người đó vẫn còn giữ, giọng Thanh Hóa, giọng Nghệ An, giọng miền Tây, giọng miền Đông Nam Bộ, cùng nhau nói theo một cách riêng của mình, thậm chí là cả người nước ngoài đến đây sinh sống và làm việc, yêu phải lòng sống lại, nói bằng thứ tiếng Việt trọn trẹ. Nếu tất cả những thứ ngôn ngữ đa màu sắc đó cùng cất lên một tiếng là tôi yêu Sài Gòn, theo cách của mình, bằng công việc của mình, bằng xuất thân của mình. Ở Sài Gòn không có khái niệm Sài Gòn gốc. Sống được, chơi được là đã là dân Sài Gòn rồi. Nếu mà để cho Miu có thể nói một cách gọi là đơn giản nhất, cho người ta dễ hình dung nhất, như một cách gọi là tiếp thị đi, promote project của mình đi, thì Sài Gòn đêm hoa lệ sẽ là gì và Châu Báu và Tông Đồ nó là cái gì? Lột tả một cách đơn giản ha. Có bao giờ ông thấy tôi nói có cái gì mà đơn giản không? Ông bao giờ ông thấy cái gì trong cuộc đời tôi 10 năm qua ông biết tôi hôm nay có cái gì đơn giản không? Bỗ bã đứng kiểu Sài Gòn ngồi với nhau 1, 2, 3 vô đi. Vô. Nó đơn giản thế này. Mọi người đều tò mò về tôi và tôi đang bán tính cá nhân của mình trên sân khấu của cái đơn vị mà tôi gọi là Phụng Hoàng Band. Đêm hoa lệ, Châu Báu và Tông Đồ là hai giấc mơ, hai nỗi ám ảnh hoàn toàn mang tính cá nhân về nghệ thuật văn hóa Nam Bộ và về lối sống của người Sài Gòn. Tôi sẽ không bao giờ lý giải được các giấc mơ, cho nên tôi tái dựng nó. Tôi tái dựng những thứ tôi không thấy, những thứ tôi không biết. Tôi sẽ dẫn khán giả của tôi đi cùng cái chuyến đi xuyên không đó, tìm về quá khứ, chất vấn người xưa, đối thoại với lại một bà Đắc Kỷ trên sân khấu Hồ Quảng chẳng hạn, đối thoại với một nghệ sĩ hát bội. Là cái này á, có phải ăn cắp của hí kịch Trung Hoa không? Không. Ông Đào Duy Từ đã đưa sáng tạo bản địa vào đó, để cái này là của mình là mình được quay lưng lại với nó. Cuộc tranh luận đối với quá khứ và giấc mơ rất cá nhân của người dẫn chuyện. Nhưng mà người dẫn chuyện là người đàn bà, tôi tin rằng là đủ sự thú vị để quý vị muốn không chỉ là bước chân lên cái giường của cô ấy vào buổi tối, mà bước chân hẳn vào giấc mơ của cô ấy. Nỗi ám ảnh đã làm nên cái tình yêu đó. Mà tôi tự tin một điều, đó là khi bạn bước ra khỏi giấc mơ của tôi, bạn cũng đã yêu Sài Gòn giống như tôi, ít nhất là một phần. Đấy, một ngày hãy bước vào giấc mơ. Tôi không có khả năng nói cái gì đơn giản. Được, không, mà tôi tóm lại một cái đơn giản được. Đấy, tức là thay vì phải diễn giải rất là lòng vòng thì đơn giản, hay đây là một giấc mơ. Giấc mơ thì đôi khi đúng chúng ta cũng giống như chúng ta mơ ấy, nó có những cái phi lý. Thành ra chúng ta hay đùa là chúng ta thỉnh thoảng tôi hay có những cái giấc mơ ấy, mà lúc tỉnh dậy mình nói là giống hệt như là một bộ phim phi lý vậy đấy, trong văn học phi lý vậy đấy. Nó không lý giải được, nó rất là ngẫu nhiên, nhưng mà nó xảy ra hẳn phải có nguyên nhân nào đó. Thì giống như Thúy Miu vừa chia sẻ, tất cả đều có một căn nguyên thôi, tình yêu với Sài Gòn. Và có thể nhiều người cũng đã, chúng ta cũng biết là một thành phố 10 triệu dân thì không phải là, đừng có lo là không có ai giống mình. Sẽ có người ta cũng sẽ suy nghĩ giống như mình. Cũng giống như bây giờ sự trở lại của nhạc bolero vậy. Nhiều khi ngày xưa cứ nghĩ là ôi giờ đấy là cái dòng nhạc của những con người già cả, già nua, một cái dòng nhạc lạc thời. Nhưng bây giờ hãy nhớ đến những vòng sơ khảo mà chúng ta đã phải chứng kiến. Chúng ta đã cùng nhau đi làm và thấy kinh hoàng như thế nào không? Bây giờ thì chúng ta sẽ giải lao một chút, giải lao một cách vui vẻ, đó là âm nhạc. Tôi là người tha hương đi bốn phương, anh là người quân nhân vui gió sương. Câu chuyện tâm tình vui theo cõi bay, tay cầm tay. Nói bạn nghe từ khi say viết sử, gót chân